Tối hôm qua rồi, chưa được ăn gì. Tối tôi làm hết rồi. Xấu. Ngồi đây đi vào nhà cho mưa nữa. Tôi thấy hấp rồi, nhưng mà đang chờ cháu. Sao? Tối hôm qua tối vừa chúng về đấy á? Chưa buổi đấy á? Hai đứa con? Ô mẹ, nhà về à? Đây là tin 6 mẹ ạ. Giờ em bị mất hết việc làm chị ạ. Ở đây rồi. Đói lắm rồi phải không? Con gà đi treo lên giống chứ. Treo ăn chứ. Ngồi đánh nhau. Cái gùi của mình không nọ. Hôm qua cái thằng kia nó đẩy gãy mất cái gùi rồi. Đẩy mãi này chắc là mình đi tìm đồ đi chợ đấy. Cái gùi của mình.
Trong cái túi này chắc mình để tiền còn đồng nào không? Ô, đáng đói quá. Tối hôm qua rồi chưa được ăn gì. Từ 20.000 không có gì. Còn có 10.000 tiền lẻ nữa. Không đủ ăn bữa sáng. Đói lắm rồi. Tiền này chắc mình để ăn mì tôm gần thôi. Bây giờ mình cũng có tuổi rồi, để đi xin việc. Ở gần đây thì người ta cũng không cần việc để làm nữa. Cần người để làm việc nữa chứ. Mình cũng có tuổi rồi đấy. Giờ còn có mấy đồng lẻ này biết làm thế nào đây. Đấy quá. Hôm qua còn có cái lều này để trú mưa. Một trận mưa rất là to. Bảo xuống nhà cháu Hằng nhưng mà không kịp xuống. Giờ mới đi làm sao. Tiền xe cũng không có. Tiền nhà trọ cũng không có. Thế bây giờ biết làm cái gì ra tiền được bây giờ. Xuống nhà cháu Hằng xem đã. Cho cháu một lúc. Tình hình thế nào đã. Cái này nhiều muối quá. Mưa mất rồi. Mưa này chắc không lên đồi được đâu. Không biết là chị có cần người lau nhà không nhỉ? Mọi lần thấy chị tìm mà. Chị đi hỏi xem. Chị ơi. Em ơi. Một lần mẹ bảo là tìm người lau nhà ấy dọn dẹp ấy, hôm nay không biết là mẹ có cần không đấy? Vâng, có chị ạ. Tại vì nhà em cũng mang 10 đứa, chị vào quét rồi chị lau giúp em rồi ạ. Trời cũng đang mưa. Chị chạy đường vào hỏi xem đi. Bây giờ cô sẽ quét từ trong kia ra đây rồi cô lau nhà là được rồi. Cái cửa kính này phải lau không? Dạ, từ túi này thì hôm qua mới lau rồi nhưng mà thôi không cần. Rồi đây là sao? Dạ vâng, chổi ở đây rồi ạ. Còn cây lau nhà thì ở bên trong kia ạ. Vâng. Đấy, bây giờ cô cứ quét từ trong này ra là được thôi nhé.
chị làm sắp xong rồi. Còn lau luôn thôi em ạ. Vâng, thế thì chị lau bàn tháng đi. Mà cháu chắc đi làm hết rồi, không thấy ai ở nhà nữa. Chắc mình đứng ở đây chờ này, nó đi làm về thôi. Không biết cháu Hằng nó đi chợ hay đi đâu nữa. Giờ này mình cũng không dám tự ý vào nhà nó. Thôi đứng ở đây chờ nó vậy. Mệt quá. Đang ở trong cái hoàn cảnh này, bây giờ mà xuống xin cháu ở lại nhà không biết là vợ chồng nó có cảm thấy phiền phức không, mà mình cũng chẳng biết đi đâu bây giờ nữa. Hơn nữa mình cũng với cháu cũng không được thân quen lắm, chẳng biết thế nào. Bây giờ chắc mình cứ mặt dày để xin cháu ở vài ngày vậy thôi, chứ bây giờ không biết giải quyết cái gì nữa. Đi đâu cũng chẳng có tiền. Tự dưng mình lại lâm vào hoàn cảnh này chứ. Không đó, không biết cháu nó đi đâu mà lâu thế nhỉ, giờ này vẫn chưa thấy về. Làm vịt đẹp thế, không biết có phải của nhà cháu không hay là của nhà bên kia nữa. Đẹp thật. Ngon quá. Hôm qua đến giờ ăn miếng mì tôm. Đây là của cháu Hằng, đẹp thật. Bây giờ là chị xong rồi đúng không? Thế thì chị đợi em vào phòng lấy tiền rồi trả tiền cho chị. Bàn ghế thì cũng sạch sẽ, ở nhà thì cũng sạch rồi, nên để cháu đi về. Thì sáng nay
cô làm như này thì bây giờ cháu gửi cô 100 đấy. Xin nhé. Cháu hỏi cô ạ. Thế lần sau lau nhà thì bảo cô nhé. Dạ vâng, lần sau nếu mà cần thì cháu sẽ gọi cô. Chào cô. Hôm qua cả đêm không được ăn gì. Đói. Cháu. Ngồi đây không đi vào nhà chờ thì mưa nữa. Thím thấy khóa cửa rồi, thím không vào đang chờ cháu. Đi vào nhà đi tí. Cháu đi chợ à? Vâng, cháu đi bảo đi chợ nhưng mà trời mưa, cháu đi giúp việc cho người ta mình thôi. Đi vào nhà đi. Cửa đi khóa được cứ vào thôi, chứ trời thì mưa nữa. Thấy có ở nhà nên thím không dám vào. Cháu đi chợ thì sợ gà nó vào nhà nên là cháu cũng đóng cổng ở trong nhà. Nhanh nhanh thôi. Trời mưa thì mở cửa đi vào thôi. Cổng có khóa đâu. Ngồi đi cô. Cháu có ủi đấy. Cái trời hôm nay nó cũng dở hơi lắm cơ. Lúc đi thì nó không sao, không mưa đâu. Hôm qua mưa to lắm cháu ạ. Vâng. Mưa tí. Thằng cháu hôm nay làm. Anh ấy đi công tác rồi chú ạ. Chắc là một hai hôm nữa mới về ấy. Có việc gấp chú ạ. Mà tí đi đâu ba lô gì lại thế này đi. Thím bị đuổi ở chỗ trọ thì cháu. Sao? Cái chỗ hôm qua cháu đưa thím về đấy á? Ta đuổi rồi á? Đúng rồi. Thím không có tiền để cả cho nhà chủ ấy. Thím bị đuổi từ hôm qua. Mà tối hôm qua thì mưa nữa, thím ngủ đâu hả thím? Thím đến cái chỗ đoạn đấy có một cái nhà hoang. Nhưng lúc đấy mưa to nữa thế là thím để vào chỗ đấy trú tạm ở đấy. Đó. Nhưng mưa cả đêm nên là thím cũng không biết đi đâu được nữa. Đến sáng hôm nay thì thấy nó tạnh rồi thím mới xuống đây với cháu. Nhà hoang thì cái trời này thì nhiều lắm mũi lắm thím ạ. Nhưng mà may còn có chỗ để trú mưa đấy cháu ạ. Bố cũng không sao đâu. Sao cũng lạ nhỉ. Người ta thì đang gặp hoạn nạn nữa. Nhà trọ thì cũng phải thư thư cho người ta kiếm tiền để trả chứ. Thế là vì lý do gì hả thím? Chị chủ nhà trọ ấy cũng mở phòng trọ ra để khi lấy tiền đấy. Thím không có tiền thì trả người ta không cho thuê nữa. Chị bảo là có người đến hỏi rồi nên là chị đuổi thím đi luôn. Rồi thím không biết đi đâu nữa cháu ạ. Hôm nay thím cháu xuống đây nghĩ còn mỗi mình cháu thôi. Rồi thím cũng chẳng biết làm thế nào được nữa. Thím muốn đây để hỏi vợ chồng cháu xem là thím ta túc ở đây khoảng vài hôm được không. Chồng cháu thì cũng vừa đi công tác ấy thím. Nếu mà thím xuống đây ở với cháu thì cho cháu có bạn. Nếu mà cháu không ngại thì cho thím ở đây vài hôm được không?
có gì đâu thím ngại cái gì ạ, thím cháu mình là người một nhà mà. Thím cũng nghĩ là cháu còn chồng cháu nữa, có thím ở đây nữa sẽ làm phiền cho vợ chồng cháu ấy. Thì sao đâu thím ạ, đến lúc nào chồng cháu về thì lúc đấy mình tính tiếp đi. Thím cũng ngại cháu rể lắm, vì thím cũng với cháu thì cũng chưa quen biết gì lắm ấy, nên là thím cũng lo là chồng cháu sẽ khó chịu khi có mặt thím ở đây ấy. Thím không phải nghĩ như thế đâu, chồng cháu cũng làm bên chính quyền ấy, nên là anh ấy cũng hiểu biết mà, cũng không phải nghĩ đâu. Thím là thím của cháu mà sao lại bảo là không quen biết hả thím? Qua là thím cháu mình có công việc nên là cũng không được gần nhau nói chuyện nhiều, tiếp xúc nhiều nữa chứ. Mình nói thế thím nhá, thím cứ ở lại đây với cháu đi. Lúc nào chồng cháu về thì để chồng cháu xem, anh ấy cũng quen biết nhiều ấy, xem có chỗ nào cần việc không, có việc không thì lúc đấy xếp công việc của thím cũng được. Nếu như thế thì tốt quá. Tuổi của thím bây giờ ấy, đi tìm việc đi xa thì cũng khó ấy. Ở gần thì chắc là công việc dọn dẹp nhà cửa chắc là vẫn có mà nhỉ. Thì hôm qua chị chủ nhà lúc đuổi thím ra khỏi nhà ấy, thím cũng nghĩ là thím cũng đi tìm việc luôn, nhưng mà kể nói là thím cũng hết tiền ấy, đi xe thì không có tiền, hơn nữa là còn tiền nhà trọ nữa thím không có, mà thím cũng không biết làm thế nào được nữa, mà thím cũng nghĩ đến cháu, là xuống đây mong vợ chồng cháu giúp đỡ khoảng vài hôm thôi, thì xem tình hình thế nào để thím cần đi kiếm việc làm ấy. Thím còn biết xuống với cháu ấy, không bây giờ thím mà không có tiền nữa, đồ đạc thì cứ đi thế này, biết đường nào mà lại để không mà đi lang thang mà cháu mà không được giúp thím thì cháu sẽ áy náy lắm. Nhưng có mỗi thím là thím của cháu, cháu lại không giúp thì giúp ai hả thím? Nữa bây giờ cháu còn gia đình nữa, bố mẹ nữa. Bố cháu với mẹ cháu thì đi làm hết mà tí không phải lo đâu. Nhà cháu tuy là nhỏ thôi nhưng mà vẫn có chỗ để cho tí ngủ. Cái chỗ chú chân là tốt lắm rồi cháu ạ. Tí ở lại đây lúc nào anh chức về tí cháu mình tí tiếp. Nếu mà cháu đã đồng ý cho thím ở như thế, thím cảm thấy vui quá. Cảm ơn cháu nhiều nhá. Không có gì đâu mà tí. Tí nước đi tí. Mang đồ vào nhà cất đi. Vẫn đi có vài bộ quần áo của cháu ạ. Cứ mang vào cất đi. Giường cất. Mang cất nhé. Rồi. Nhổ cỏ cho hoa. Dạ mấy cái hoa này già rồi chứ mà cháu nhổ đi cho nó mọc lại. Mọc cây non ấy. Nó một cái non nhiều lắm nhỉ. Đi lấy dao ra hộ. Xíu chút gì đi. Có dao thì đâu không cháu? Bếp sao chứ. Đám gà này của cháu hết phải không? Vâng ạ. Cháu nuôi một ít gà ít vịt thôi ạ. Đẹp quá.
là cùng một cái mương nước thì họ đi qua hả con? Nước trong nước ruộng của họ đấy. Chồng cháu đi công tác ở xa à? Dạ anh ấy bảo là đi ở tận bên làng khác cơ cô. Vậy à. Đấy, anh bảo là đi xử lý được công việc sớm thì về sớm, thì không biết là bao giờ mới về. Ai đấy con? Ô mẹ về à? Ừ. Đây mẹ cháu à? Vâng mẹ cháu ạ. Chị, em chào chị nhé. Thế con ai đấy? Làm giúp việc hay là ai? Không phải giúp việc gì đâu, nhà mình thì có cái gì mà giúp việc. Đây là 96 mẹ ạ. Vợ chú Hải ấy. Mẹ chưa gặp bao giờ đâu, chú Hải nào đấy? Chú Hải mất tích lâu lắm rồi đấy. Thì thím Sáu đây là vợ của chú Hải mất tích đấy mẹ. Chú ấy với thím gặp nhau ở bên kia, chú đi nước ngoài ấy. Là gặp thím với thím lấy nhau ấy. Bây giờ thím cũng nghe thím kể thôi. Rồi chú Hải ở đâu, lâu lắm mày có thấy đâu, bây giờ chú Hải đâu? Chị ạ. Có gì thì thím Sáu kể cho mẹ nghe, chứ bây giờ đầu đuôi câu chuyện thì con cũng không rõ ấy. Chú Hải lâu lắm bảo mất tích rồi, có thấy đâu. Vâng chị. Bây giờ em mới được gặp chị ạ. Thế câu chuyện như thế nào, em kể cho chị nghe thế nào? Chị ạ. Em cũng về và tìm thấy gia đình mình cũng khá lâu rồi. Nhưng mỗi lần em xuống thăm cháu mà em cũng chưa được gặp chị bao giờ cả. Thì nghe cháu nói là chị đi làm rồi. Thì tình cờ có một lần em ra chợ ấy, em gặp bố của Hằng. Em thấy giống chồng của em quá. Em cứ nghĩ là chồng em sống lại ấy. Nên là em đã nhất và nghĩ rằng đấy là chồng của mình. Nên là hỏi thăm nhau mãi thì em mới biết rằng là anh Cu em là anh trai của chồng em ạ. Vì Thế chú Hải mất là anh nào? dạ vâng đúng rồi chị ạ. Chú ấy chồng em đã mất rồi ạ. Vừa rồi thì anh ấy lâm một bệnh hiểm nghèo nên là em không thể cứu chữa được. Nên là anh đã mất rồi. Thì em mới về nước chị ạ. Thế chú Hải vừa từ lúc đi chị không thấy tin tức gì ấy, tìm ở đâu cũng không thấy. Chị cũng bảo chú đi đâu mất tích nữa, không thấy, bây giờ lại thấy em về với là chị cũng tưởng chú Hải vẫn còn sống đấy. Thì lúc đầu em gặp anh Cu thì anh Cu cũng hỏi em như vậy. Là đợt này thì em xảy ra một chút chuyện, em đang xuống đây để nhờ cháu Hằng ở nhờ được vài hôm chị ạ. Thế là em làm sao? Rồi em bị mất hết việc làm chị ạ. Xong hơn nữa em còn bị đám bọn cướp ấy, em cướp hết sạch tiền và tài sản của em, giấy tờ của em nữa. Nên là em cũng biết làm thế nào nữa, là em bảo xuống đây nhờ vợ chồng cháu Hằng giúp đỡ em một vài hôm. Không ngờ hôm nay em lại gặp chị ở đây. Em mong chị cũng giúp đỡ em với ạ. Thế em đã nói như thế thì em cứ ở đây với hai cháu đi. Bây giờ biết làm thế nào, từ sao lại mất hết đồ, cướp giật cả hay như thế nào? Vâng đúng rồi chị ạ. Em bị cướp hết đồ rồi, xong là nữa cái chỗ em trọ ấy, em không đủ tiền trả nên là người ta đã đuổi em rồi. Nên là em mới xuống đến đây nhờ cháu. Cô cứ tính ở lại đây. Thế em cứ ở đây với cháu nhé. Vâng, nếu mà để chị nữa cũng đồng ý nữa là em
cảm thấy vui và hạnh phúc lắm chị ạ. Thế em cứ ở đây với cháu đi. Còn cái chuyện giấy tờ của Thím nữa, Vâng, tức là cái chuyện này thì phải đợi chồng cháu về để chồng cháu xem là bên đấy có làm được không ấy. Thì nhờ bên anh ấy làm luôn. Chứ bây giờ đi đâu làm việc mà không có giấy tờ thì cháu sợ người ta cũng không nhận ấy. đúng. Căn cước công dân của Thím cũng mất hết rồi. Thời buổi bây giờ không có giấy tờ đi đâu làm việc cũng không được đâu em ạ. Thế bây giờ em cứ ở đây cho mai cháu xuống hàng đấy hộ làm được thì mới đi làm. Vâng, Thế em cứ ở đây thôi. Rồi mình biết là mình thế nào nữa. vâng. Thế trước con đi làm một cuốn. Dạ anh trước anh ấy đi công tác rồi mẹ ạ, chắc là vài hôm nữa mới về. Thôi mới về mẹ vào nhà nghỉ ngơi đi, con ngủ khó mất cái này. Đi lâu chưa? Dạ anh hôm qua mẹ ạ. Đi nào về đi. Con cũng không biết nữa, anh bảo là xong việc sớm thì anh ấy về ạ. Cứ về nắng mới này làm một cuốn cứ nghỉ thôi có làm rồi. Chị cứ vào nghỉ ngơi đi. Chị ơi, chị cứ ngồi nghỉ ngơi đi nhá. Để thương cháu này. Chúng ta với mẹ cháu nói chuyện đi. Để cho hai chị em dâu biết rõ về nhau hơn ấy. Để đây cháu có làm được gì. Cũng mong là gặp mẹ cháu. Lâu lắm rồi mà không ngờ hôm nay mới được gặp đấy. Thế Thím vào nhà nói chuyện với mẹ cháu đi. Mẹ cháu có làm đấy chờ Thím một tí nữa. Cháu không làm được. Chị cứ ngồi chờ em nhé. Em về đây ngồi đi. Em em cũng gặp cháu Hằng với lại anh nhà chị ấy cũng lâu lắm rồi. Em cũng về đây một thời gian khá lâu rồi nhưng mà em cũng chưa từng được gặp chị. Chị cũng đi làm suốt đấy, chị có ở nhà đâu em. Lâu lâu chị đi xuống thăm nhà mà. Chị cũng đi làm ở trên kia suốt đấy. Chị cũng tới với chị. Hôm nay em xuống đây được cháu Hằng giúp đỡ cho em ở đây vài hôm. Thế nào em còn được đi xin việc chị ạ? Thế em cứ nói ở đây đi, khi nào cháu đi làm giấy rồi xong thì đi tìm việc. Hay là ở chỗ chị có việc nhiều không hay là tụi em làm theo với? Chị cũng không được hỏi ông chủ. Biết không việc thì chị làm ở trên xưởng gỗ đây. Chị vẫn đi làm xưởng gỗ được ạ? Đi vào đấy, lúc đấy ông chủ bảo đi vào nhà dọn dẹp, nhưng mà bây giờ ông chủ cũng bảo ra xưởng gỗ dọn dẹp cho ông chủ đấy. Xếp cây xếp gỗ cho ông chủ. Thế chú Thím có cháu chưa? Dạ vâng chị. Bọn em sang bên nước ngoài ấy làm ăn ấy, lúc đấy bọn em cũng gặp rất là khó khăn. Một mình nữa em bị lừa sang bên đấy ấy. Thì có gặp anh Hải, anh cứu em, rồi bọn em cũng chung sống với nhau nhưng mà bọn em lại không có cháu nào chị ạ. Thế à? Vâng, bọn em cũng rất là thương yêu nhau nhưng mà bọn em chỉ sống với nhau được có vài năm thôi. Vâng, xong là vừa rồi thì anh ấy lâm bệnh ấy, thì anh ấy cũng mất, thì em mới trở về nước. Khổ thân hai vợ chồng em quá. Nếu có được một đứa con nữa thì thế thì tốt quá. Dạ vâng, em cũng không ngờ là em phải lâm vào hoàn cảnh này. Bây giờ em không biết làm thế nào nữa, đúng không? Em nhờ cậy vào cháu Hằng cả đấy chị ạ. Thôi em ạ, bây giờ số phận của mình thôi, bây giờ biết làm thế nào được. Thế em cố gắng lên nhé. Nếu mà chú Hải còn sống nữa thì tốt quá em ạ. Vâng. Bây giờ bảo chú không mất nữa, bây giờ cố gắng lên thôi. Có việc gì khó khăn đấy, em cứ về với hai vợ chồng Hằng đây thôi. Dạ vâng, bây giờ em cũng không biết nhờ cậy vào ai nữa chị ạ. Chị hãy thông cảm cho em khi em xuống đây nhờ cậy vợ chồng cháu Hằng ấy. Chị hãy thông cảm cho em nhé. Thôi cái này không sao đâu em ạ. Anh em người nhà mình cả mà. Vâng. Chính đã nói thế thì chị cũng hiểu rồi. Lúc em xuống gặp anh Phu ấy thì em cũng được anh Phu nói những câu như thế, bảo là coi em như người nhà,
Nên là em cũng cảm thấy ấm lòng chị ạ. Bây giờ em nghe được chị nói như thế nữa, em cảm thấy vui lắm khi được cả gia đình nhà chị đón nhận em ạ. Không sao đâu. Em có việc gì khó khăn cứ xuống đấy với hai vợ chồng với thằng đây thôi. Dạ vâng. Về nhà mình hết thôi, em không phải nghĩ gì nhiều. Vâng. Hai chị em dâu vừa biết nhau này, đúng là nói chuyện gì. Nói chuyện đấy mà. Hằng ơi, đi vào nhà làm cơm nữa ăn đi con. Tí em làm được nhà chị. Chị cũng nghỉ ngơi không bảo bắt cháu làm đâu, tí em làm. Em cứ ngồi nghỉ đi cho cái Hằng làm cũng được. Không em không ngờ là được cháu Hằng tốt như thế và giúp đỡ em để cho em có chỗ ăn chỗ ở nữa. Bây giờ vừa rồi em bị cướp mất hết, sạch không còn một đồng nào luôn chị ạ. Quá rồi. Không biết làm thế nào nữa. Bây giờ mới bắt được, ác quá. Chết tiệt rồi, sợ lắm. Bây giờ em đang nghĩ là em không biết là đi kiếm để làm như thế nào đây. Bây giờ giấy tờ thì mất hết. Bây giờ cũng phải chờ nhưng mà xem là cháu chồng của Hằng ấy về thì giúp đỡ cho em làm được cái giấy tờ thì em mới đi làm được chị ạ. Chờ chút về xong hỏi nó xem có làm được không. Làm đó. Chị uống nước đi chị. Nhưng mà mẹ cứ nói chuyện đi để con đi nấu cơm. Em về đây em lại làm phiền cháu Hằng. Không sao đâu em ạ. Mình làm không phải tiền đâu. Nhà đây được cháu đây có gì ăn đấy thôi. Không phải được ai đâu. Em ạ, chị trước với ông cu cũng thế. Lúc có cái hàng bé từ 5 tuổi xong ông cu cũng bỏ đi suốt, đi đâu chả biết đi làm ăn ở đâu, không thấy có tin tức gì cả. Đến hai mấy năm đấy mới quay trở về với chị với cái Hằng. Cũng bỏ đi suốt đấy, bây giờ đấy ông về đấy xong lại bỏ đi thôi. Vâng, cái chuyện mà anh ấy bảo là đi làm ăn xa ấy, cũng mà bị lừa như em ấy thì em cũng có nghe anh ấy kể chuyện rồi. Mà cái lúc năm ngoái em về đây thì em thấy mỗi khi anh ở nhà thì em cứ nghĩ rằng đấy là chồng của em ấy, xong là thấy hỏi xong là thấy anh mới kể như thế là anh cũng đi làm ăn xa một thời gian rất là dài xong là mới được về ấy. Đúng rồi, kể đúng. Đi bỏ hai mẹ con của chị đấy cũng khá là lâu. Thế là chị cũng là rất là vất vả nuôi cháu Hằng đấy nhỉ, một mình nữa. Thì anh cô bảo là lúc đấy đi ấy cũng bị lừa thôi chị ạ. Thì không phải là anh ấy bỏ chị đi biệt biệt như thế đâu, anh ấy bảo thế. Thì anh ấy bảo là cũng rất là thương nhớ vợ con nhưng mà lại không về được ấy. Giống như em cái đợt đấy là nếu mà anh Hải anh không cứu em ra thì chắc chắn rằng em cũng làm nô lệ cho người ta suốt cả cuộc đời luôn ấy, em không được về luôn á chị ạ. May mắn thì em còn được anh ấy anh cứu em ra nên là bọn em cũng chung sống với nhau một thời gian dài. Đấy chị lên xuống đây cũng có cái Hằng được 5 tháng anh mới đi làm cũng không nói cho chị biết đâu. Chị ở nhà cứ mong chờ mãi, cứ gọi điện cũng không có số điện để gọi đây trước đây. Vâng. Bây giờ mãi xong cái Hằng được 20 tuổi, 25 tuổi xong mới thấy về. Mới thấy quay về trở nhận cái Hằng là chị nói còn cãi nhau. Vâng, anh ấy được về như thế là tốt rồi chị ạ. Thì bây giờ mình cũng có tuổi rồi á, bây giờ còn có vợ có chồng thì em mong chị ấy tha thứ cho anh ấy, không nghĩ là anh ấy bỏ đi nữa, cùng chăm sóc sức khỏe cho nhau về tuổi già ấy chị. Mẹ ơi, hôm nay mẹ về chơi cả ngày chứ hay là tí lại đi? Đến chiều mẹ đi. Vâng. Hôm nay ông chủ lại xuống cho mẹ xuống đây à? Lấy xin ông chủ xuống ấy. Vâng.
Thế mẹ cứ ở đây chơi nói chuyện với thím đi. Cho hai chị em biết nói chuyện, biết quen biết nhau. Không cứ bảo chị em dâu không biết nhau. Thế con cứ làm cơm cho tím ăn với đi. May quá hôm nay chị còn xuống em được gặp. Chứ, lâu lâu Em ạ, ông cứ về ăn Tết xong ấy, bây giờ ông cứ đi làm việc trước, chị gọi bảo về nhà đi, ông cũng không chịu về. Đã biết ông có bồ có bịch hay sao đấy, bây giờ chị gọi điện về lúc nào cũng bảo chưa ra được, khi nào xong công trình mới ra. Đã biết làm công trình như thế nào á, chị cũng không biết nữa. thì em cũng nghe cháu Hằng kể bảo là anh ấy vào tận miền Nam cơ. Cái đợt mà anh ấy chuẩn bị đi ấy, anh ấy cũng có lên gặp em chị ạ. Cái lúc em làm ở trên công ty ấy, anh ấy cũng lên thăm em và anh ấy cũng báo là anh chuẩn bị đi làm ăn xa rồi. Bảo em là thỉnh thoảng thì xuống với cháu Hằng để chơi. Nên là em cũng lâu lâu em cũng thỉnh thoảng em cũng có được rảnh ấy, em cũng có ghé qua chơi với cháu Hằng chị ạ. Nhưng mỗi lần xuống thì em lại không được gặp chị. Chị cũng đi làm suốt này, Vâng, em biết. Hôm nay xin ông chủ được nghỉ chị mới xuống thôi. Vâng.